Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Thủ công Lala của mình. Hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu đến các bạn một loại hoa được làm bằng giấy nhún. Đó chính là hoa cúc chi. Đây ạ. Đầu tiên mình sẽ nói về nguyên vật liệu nhé. Đầu tiên là giấy nhún. Mình sẽ dùng 3 màu: màu xanh lá cây, màu cam và màu đỏ. Các bạn có thể thay cánh hoa bằng màu trắng nếu các bạn muốn nhé. Tiếp theo là một dây thép nhỏ như thế này, hoặc các bạn có thể dùng cành thân thép như thế này cũng được nhé. Kéo và keo lến. Dụng cụ chỉ đơn giản như vậy thôi nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào làm nhé. Đầu tiên mình sẽ cắt cánh hoa trước. Mình sẽ dùng màu đỏ để làm cánh hoa. Các bạn cắt chiều rộng khoảng chừng 2 cm. Chiều dài thì khoảng chừng 5 cm nhé. Sau đó các bạn gấp đôi lại. Rồi các bạn cắt. Đó, chỉ đơn giản như thế này thôi. Các bạn có thể dùng kéo vuốt nhẹ một chút để tạo độ cong cho cánh hoa. Đó. Hôm nay mình sẽ làm 8 cánh như thế này. Các bạn có thể làm với số lượng ít hơn hoặc nhiều hơn tùy thích. Bây giờ mình sẽ đi cắt nhụy hoa nhé. Vì ở đây mình đã chuẩn bị sẵn 8 cánh rồi. Bây giờ đến phần nhụy hoa mình sẽ dùng màu cam. Với nhụy hoa này mình sẽ cắt một mẩu giấy có chiều rộng chừng 3 cm và chiều dài khoảng 15 cm. 10 đến 15 cm ạ. Các bạn kéo nhẹ một chút rồi gập đôi nó lại. Các bạn gấp nguyên thế này lại để cắt cho nhanh nhé. Đó, các bạn cắt cái phần này này. Cắt nhỏ thôi nha, bắt đầu. Các bạn không cắt đứt nha.
Các bạn cứ cắt như vậy cho đến hết. Đó, sau khi cắt xong thì mình được một màu giấy như thế này. Mình chỉ cần một cái thôi, với một bông thì mình sẽ cần một cái nghị như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ đi cắt lá nhé. Với cái chiều rộng chiều dài của lá này thì các bạn có thể cắt tương đương với giống như cánh hoa nhé. Các bạn gấp đôi lại để cắt. Đó, như vậy là mình đã xong 2 chiếc lá rồi. Bây giờ mình bắt
Đó. Như này. Rồi các bạn gắn nó vào đây. Rồi, bây giờ chúng ta chỉ cần gắn thêm lá là xong rồi nhé các bạn. Cố lên nào. Xong rồi. Vậy là mình đã hoàn thành xong bông hoa cúc chi 8 cánh. Các bạn có thể làm với số lượng thật nhiều rồi cắm vào một cái giỏ. Như mình đã cắm vào cái xe này đây. Các bạn có thể làm thật nhiều rồi cắm vào một chiếc xe hoặc một cái giỏ hoa mà các bạn làm. Như thế này mình đã cắm rất nhiều bông hoa vào đây với rất nhiều màu. Đó. Rất đẹp đúng không ạ? Rồi, video của mình hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Tạm biệt các bạn.